hóa thạch. Gỗ hóa thạch. Đấy, thì ở đây bạn thấy là gốc nó là một khúc gỗ. Vâng. Bị vùi lấp và trong quá trình hàng vạn hàng triệu năm thì cái nham thạch của đá nó ngấm vào. Bây giờ nó đã thành một hòn đá. Đây có thì thịt lợn vai này, ba chỉ này. Đây là quay rồi này. Quay rồi. Đây là ba chỉ này. Ba chỉ. Đây hai cái chân giò này. Tất cả đây bằng đá. Tất cả bằng đá. Tất cả bằng đá. Đến Vatican chẳng hạn là điển hình, nó vẽ đẹp kinh hồn luôn. Thế thì mình cũng chỉ gọi là mô phỏng một cái gọi là cái đầm sen. Coi như mình đứng đây là đứng giữa đầm. Vâng. Và đây nhận đây này, cái trắng là ngọc. Còn những cái còn lại là đá. Còn lại là đá. Đấy. Đây là điển hình của ngọc trong đá. Đây là đá này. Đây là ngọc. Và cái người nghệ nhân ấy, người ta khéo như này. Con sên thì cái mai của nó người ta dùng đá, nhưng cái mình của nó người ta dùng thì lại dùng ngọc. Em thấy có cả nước mắt của người thiếu nữ, của một cô gái nhá. Và cái ngọc này em thấy cái độ trong, độ trắng không? Cái ngọc này nó gọi là bạch ngọc công chúa. Cái loại ngọc này là bạch ngọc công chúa. Từ cái vết loang này là cái vết của đá rồi. Nó như vậy rồi, không thay đổi được. Thế thì chúng ta hình dung ngay rất dễ dàng rằng đây là vết trâu đầm. Như trâu đang lội ruộng ở đây, trâu đi từ bờ, đây là bờ. Đúng rồi. Trâu đầm và đang ở giữa ao. Rồi. Và đây là vết trâu đầm. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với Nhà To. Vâng, như vậy là đã hơn một tuần trôi qua và chúng ta sẽ lại cùng nhau gặp lại Nhà To và để khám phá tiếp những chi tiết trong căn biệt thự sen này, cũng như là gặp gỡ vị chủ nhân đặc biệt của căn biệt thự này. Tôi thấy là thực sự rất là thú vị, bởi vì nhận được nhiều những phản hồi tích cực từ quý vị khán giả khi mà chúng ta xem được một công trình như thế này. Thực sự đấy là niềm vui đối với cá nhân của Hoàng Đức cũng như là ekip của Nhà To. Vậy nên là các bạn đừng tiếc gì một like cũng như là một subscribe, đăng ký để ủng hộ cho kênh Nhà To. Chúng ta sẽ ngày càng có thêm nhiều siêu phẩm hấp dẫn giống như thế này và hơn thế này nữa. Bởi vì là những khuôn viên như thế này thì chỉ có ở trên Nhà To mà thôi. Vâng, và không nhiều lời nữa, Hoàng Đức trong số này sẽ dẫn quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng gặp gỡ vị chủ nhân cũng như là khám phá những điều thú vị và đặc biệt còn lại mà phần 1 tôi chưa có đủ thời gian, thời lượng để gửi tới cho quý vị khán giả. Nào, xin mời quý vị hãy cùng với Hoàng Đức chúng ta sẽ cùng đi khám phá tập ngày hôm nay nhé. Xin mời các bạn. Em chào anh. Chào Hoàng Đức. Chào Nhà To. Vâng, xin giới thiệu với quý vị khán giả, đây chính là vị chủ nhân của căn biệt thự sen mà chúng ta đã chờ đợi ở số lần trước để được gặp rồi. Và xin chào các quý vị khán giả của Nhà chắc To. là cũng rất nhiều quý vị khán giả là đã nhận ra anh rồi, nhưng mà Hoàng Đức xin phép được giới thiệu một lần nữa cho tới những quý vị khán giả còn chưa được biết tới. Thì đứng ngay cạnh tôi là anh Bùi Quang Ngọc. Anh Bùi Quang Ngọc hiện tại thì đang là phó chủ tịch của tập đoàn FPT, và anh nguyên là một tiến sĩ về công nghệ thông tin anh ạ. Và nếu mà để chi tiết hơn về anh Bùi Quang Ngọc thì quý vị và các bạn có thể tìm hiểu rất nhiều ở trên Google. Nhưng mà đối với những người FPT và những người ở trong ngành công nghệ thông tin thì anh Bùi Quang Ngọc có thể coi như là đối với em thì gọi là một tượng đài được. Vâng, và rất là vui hôm nay được anh Ngọc nhận lời mời để chia sẻ tới cho em cũng như là quý vị khán giả về một cái không gian nghỉ dưỡng của anh, một cái ngôi nhà thứ hai của anh, cũng như là về những cái thú chơi rất là độc đáo của anh. Thì số trước thì chúng ta đã nói về vườn. Vâng. Bây giờ chúng ta nói đến một cái đề tài khác. Vâng. Đó là đề tài những cái tượng đá. Và chủ yếu là tượng đá ngọc. Dạ, thì trước khi mà bắt đầu với chủ đề về tượng đá ngọc thì em thấy nhiều quý vị khán giả cũng thắc mắc là có phải là vì anh tên là Ngọc nên là xung quanh nhà anh toàn là chơi đá ngọc hay không? Cái đó thì nó cũng gọi là thành câu chuyện cũng được. Nhưng thực ra là nó là một cái sự trùng hợp ngẫu nhiên thôi. Thực ra ngọc thì nó có cái vẻ đẹp, cũng thích. Đấy. Còn có điều kiện mà chơi được đến đâu thì là cũng không tùy hoàn cảnh mỗi người. Đấy, thì còn mình thì cũng có một chút điều kiện và cũng có một cái đam mê nào đó. Thế nên là có sưu tập một số ngọc. Và vì vậy thì các bạn bè và người quen thì cứ lấy cái tên và cái chất vật liệu mình chơi để mà ghép lại với nhau. Vâng, thì chắc là hôm nay em sẽ muốn nhờ anh Ngọc
cùng dẫn em cũng như quý vị khán giả cùng đi tham quan cũng như là tìm hiểu thêm về cái thú chơi đá ngọc. Là vì thực sự thì em cũng đi rất là nhiều nhà rồi, nhưng mà cái thú chơi về đá, đặc biệt là trong một cái khuôn viên nhà mà lại vừa chơi cả đá lại vừa chơi cả cây như của anh thì thực sự rất là hiếm, có thể gọi là lần đầu tiên mà em được chứng kiến. Thì mình có thể bắt đầu giới thiệu với Đức. Đây là những cái tượng về mình gọi là nấm và nấm trong mưa thì mình cho chút nước chảy thì nó thành là nấm trong mưa. Nấm trong mưa. Nấm trong mưa chỉ là một cái tên để cho nó thêm thơ mộng, cho nó đỡ cụt của cái nấm. Thì bản chất đây là tất cả đây là những cái nấm đá ngọc, và có cái câu là ngọc trong đá. Dạ. Thì đây là một ví dụ. Cái ngọc xanh chẳng hạn nó được nằm giữa các cái lớp đá nâu. Thế nhưng mà người ta phải đánh bạt đi một nửa. Và họ vẫn giữ lại cái phần đá, giữ lại cái phần nửa kia để làm cái đế, như là chân đế. Và khi lộ cái ngọc xanh ra thì bắt đầu họ mới tạc. Và đây bạn nhìn cái khối này chẳng hạn. Đấy thì ngọc nó cứ lẫn. Và đây thấy người ta tạc ngoài nấm về, còn các cái loại nhác trông thì cứ tưởng là cấy lên. Nhưng mà nói với Đức là trong khuôn viên này không có cái gì cấy cả, tất cả là một cái khối tự nhiên, nguyên khối luôn. Và nhìn kỹ mới thấy đây, như cái chỗ này. Vâng. Thì những chỗ này thì đâu có thể cấy được. Vâng. Mà chẳng qua là ngọc nó lẫn với đá, ngọc trong đá. Đấy, và cái đó nó được thể hiện rất rõ của cái khu nấm này. Đấy. Cái này rất là độc đáo. Rồi, rất nhiều khách tham quan là rất thú vị về cái này, vì cái này gần như nó không có ở đâu cả. Không ai sưu tập cái kiểu này. Đấy, thế thôi. Và tất nhiên là cái tứ là nấm và trên đá thì nó cũng là một cái tứ rất là hay trong một cái tác phẩm nghệ thuật về đá. Thế còn ở đây bạn thấy là có 4 cái đều đá khác nhau. Cái này xanh, cái này hồng, 2 cái trắng nhưng mà cũng màu trắng khác nhau. Đấy. Thế nhưng mà các bạn thấy rằng tất cả 4 cái này đều là tứ, là sen. Và tí nữa thì các bạn cũng thấy thì tất cả những cái họa tiết trong nhà và các cái đá thì có một họa tiết là sen thôi. Vì vậy đây gọi là biệt thự sen. Biệt thự sen là như vậy. Ngay cửa chính đi ra vào nhà là đã có 4 cái bức tượng đá sen rồi. Đây là những cái màu khác nhau. Vậy bây giờ có thể là mời các bạn sang một cái khu khác mà nó có cái đặc thù khác của đá. Đây là một cái khu đá khác. Chúng ta hãy cùng nhau ngắm. Cái này nhìn giống như là gỗ. Nó chính là gỗ, nhưng mà có câu là gỗ hóa thạch. Gỗ hóa thạch. Đấy, thì ở đây bạn thấy là gốc nó là một khúc gỗ bị vùi lấp, và trong quá trình hàng vạn hàng triệu năm thì cái nham thạch của đá nó ngấm vào. Ở mặt này em còn thấy là các cái vân gỗ của năm tuổi, các cái vòng tuổi. Đấy, để nói rằng là gốc của nó là một cái khúc gỗ, nhưng bây giờ nó đã thành một hòn đá. Và khu này nếu mà Đức để ý thì là tất cả những cái đá mà được dựng lên cái bệ như thế này đều là gỗ, đúng không? Đều là gỗ hóa thạch. Gỗ hóa thạch. Đều là gỗ hóa thạch. Thế những cái này là người ta cũng phải mất hàng trăm năm thì mới có một cái viên gỗ hóa thạch như này đấy, đúng không? Nếu mà nói quá trình hình thành thì thậm chí hàng triệu năm. Hàng triệu năm. Nhưng mà thế thì nguồn gốc của những cái gỗ hóa thạch này là anh có thể tìm kiếm được nó ở đâu anh? Cái kia là của Miến Điện. Đấy, còn những một số cái này là của Tây Nguyên của nhà mình. Nó cũng đều có cả, thì nó giải rác, và sưu tập cái là đâu có hay tôi lui về. Đấy là cái người sưu tập, đúng không? Và bạn nếu để ý bạn này cái màu xanh của đá này. Đấy, nhưng đây bản chất cũng là một gỗ hóa thạch, và đây cũng là gỗ hả anh? Đây nó có màu xanh hay nhỉ? Đức nhìn những cái vòng, thấy chưa? Đúng rồi. Đây, và những cái gân sọc chính là gỗ, và những cái thớ ngang này. Đấy, thì nó chính là của cái thớ ngang của gỗ. Lần đầu tiên màu xanh rất lần đầu tiên em được thấy một cái khối gỗ hóa thạch màu xanh, có cả màu xanh của đá đấy. Đấy, nó là khối hóa thạch. Còn cái khối này thì nó là đây gỗ nhiều hơn. Nó hóa chưa đủ, nó hóa chưa tới. Đấy. Cho nên là cái chất gỗ nó còn nhiều lắm. Nhưng khi bạn sờ bạn thấy không, nó cứng như đá, gỗ nó cứng như đá. Và tất nhiên lên đây thì nó cái điều kiện địa chất nó khác rồi. Thì nó không được phép là làm cái gỗ như đá nữa. Đấy, hoặc là cái thanh mảnh này cái màu nâu mảnh như này. Đấy, Đức thấy không? Nó chính là cái gỗ. Nhưng mà bây giờ nó thành đá rồi. Đấy, cái chữ gỗ hóa thạch nó nghĩa là như vậy.
nhiều thứ rất là mới lạ và độc đáo. Rồi đây là cái phía sau của cái nhà của anh. Dạ. Thì đây em thấy không? Hỏa Diệm Sơn. Đấy. Thì đây là một hòn ở Yên Bái, nhưng vì nó màu đỏ cho nên là cái đặt tên nó là Hỏa Diệm Sơn. Đấy. Còn đây một cái hòn mà nếu mà những ai học kiến trúc thì rất là thú vị. Đấy, vì anh đặt tên là đô thị chờ quy hoạch. Nó như một cái bản đồ đang còn rất là lộn xộn. Có nghĩa là bởi vì anh lấy những cái họa tiết ở trên đá tự nhiên này, xong rồi anh đặt luôn cho nó cái tên là rồi bên quy hoạch. cái giấy bên phải này là chủ đề chính là những cái lãng hoa và nó màu sắc rất khác nhau. Có nghĩa là đây là thay vì giống như là nhà người khác thì hay để những cái hoa bằng các chất liệu khác ở ngoài, thì đây anh chơi bằng đá không? Đấy, thế còn ở đây anh giới thiệu khu này rất thú vị. Đây là anh gọi là vườn nho. Vườn nho. Anh gọi vườn nho. Vườn nho. Thì một lần nữa chúng ta lại thấy cái khái niệm ngọc trồng đá. Vâng. Đây chúng ta sẽ đi vào sâu hơn một tí để đây, cái này có rõ không? Đấy, đây là một cái lớp bình thường là cái lớp đá nâu này, nó phủ hết. Và người thợ lại phải đánh bạt đi. Lộ cái đá xanh ra, đá ngọc xanh thì bắt đầu điêu khắc và giữ lại cái này để làm cái nền. Là minh chứng các bạn còn thể nhìn thấy ở bên ngoài còn rất là sần sùi. Thì ở đây có cái đặc điểm là cái người điêu khắc, cái thợ điêu khắc cái này có chim, đấy, có con gà, tức là ngoài nho nhưng mà thêm, hoặc đây là cái gốc tre, đây có cả con sóc. Đấy, thì là cái tứ như vậy. Và nếu bạn để ý kỹ thì nó giống cái nho thật, và có người đến đây xem thì bảo ui, giá mà được ăn. Thế nhưng mà mình bảo này, nếu mà bạn ăn thật thì bạn gãy mất răng, vì đây nó là nho đá. Em thì em lại ước là giá mà được mang về. Bên này lại khu bên này là một khu cũng khu này thì lại liên quan đến sen. Tất cả các cái đây đều có tứ sen. Và ở đây có một vị mà anh muốn giới thiệu thì chính là Phật Di Lặc. Vâng. Đấy. Và cái bụng này của ngài ạ, là rất nhiều vị là đến là phải sờ. Họ rất thích sờ để mang lại lộc. Mang lại lộc. Thế vì đây tôi sợ hai tay năm mới nhiều lộc. Vì Phật Di Lặc là người sung túc và thoải mái, hạnh phúc. Những cái nụ cười của ngài đấy, và cái cơ thể béo tốt của ngài nó nói lên là nhiều cái sức khỏe, nhiều hạnh phúc. Vì vậy là đặc biệt cái bụng của ngài rất là cái thú vị nhất. Và nhiều người cũng vẫn cứ sờ cái bụng. Đấy. Thì khu này cũng là liên quan đến các cái tứ sen. Còn khu này là ẩm thực thì cái bên phải của chúng ta, đường chúng ta đi ấy, là nó có hai cái đây là đá canxit Thanh Hóa. Nhưng mà bạn nhìn ấy, thì mình cứ gọi đây là những núi bánh mì. Đúng rồi, đây em đang núi bánh mì ẩm thực. Còn đây là một chùm nho. Nhưng mà nho này hơi to nhỉ. Chùm nho đấy thì là đây là ẩm thực cái kiểu tự nhiên, khu tự nhiên. Còn cái ẩm thực bên này ấy là đã được con người có cái bàn tay vào chế tác. Đây có thịt lợn vai này, ba chỉ này. Đây là quay rồi này. Quay rồi. Đây là ba chỉ này. Đây hai cái chân giò này. Đấy. Và đây là màn thắn, đây là bánh trôi, kia bánh nướng, bánh lá, con gà, con vịt và chùm vải. Tất cả đây bằng đá. Tất cả bằng đá. Người ta còn xăm như cho nó có cái chân lông. Đấy. Hay quá. Còn đây là gò Thạch Anh. Gò Thạch Anh. Em thấy anh đặt cún con này, bụng mỡ này. Những cái tên rất là đáng yêu. Rồi. Và đây là những cái Thạch Anh, ổ Thạch Anh này. Vâng. Đấy. Bình thường em thấy trong nhà là nhiều người hay để cái Thạch Anh tím này để hút những cái năng lượng tốt. Đấy. Thạch Anh là một cái dòng đá cũng quý và có cái đẹp riêng của nó. Đây đá rất quý và anh Ngọc anh để ngoài trời. Đây bạn thấy là hai con chuột nó đang ăn. Thực ra là chuột hay ăn bí.
trong Quảng Bình. Thì xung quanh cái ao này và xung quanh nhà mình có 12 con giáp. Vâng. Đây là chuột. Không biết là Đức tuổi gì? Em là tuổi dê ạ. À, dê, có con dê. Em có thấy rồi. Con dê kìa. Đấy. Đây, xung quanh ở phía bên này cũng rất là nhiều rất đá là luôn. nhiều đá luôn. Đây là mình nói đây là hòn phu thê này. Hòn phu thê. Phu thê. Thế nhưng mà câu chuyện là thường thì lớn hơn, to hơn là người chồng, đúng không? Ạ. Nhưng mà đôi khi mình phải nghĩ ngược lại. Thì người chồng này là người đang quỳ trước vợ để xin lỗi, để muốn được vào nhà. Dạ. Khi mà các ông hay nhậu nhẹt khuya về thì ông quỳ, ông nhận lỗi và thôi thì cho anh vào nhà đi. Đấy, cho nên là mình cũng biết đôi khi mình có lỗi mình cũng phải biết cách cư xử với người phụ nữ. Có vẻ em thấy anh Ngọc rất là có kinh nghiệm trong cái chuyện này. Đúng. Nhưng mà việc mà anh sưu tầm, anh chơi những cái đá này ở trong nhà thì nếu mà xét về cái vấn đề phong thủy thì nó có những cái tích cực như thế nào không ạ? Anh chỉ biết là người ta nói là những đá quý thì nó tích tụ năng lượng. Đấy thì cái cảm nhận được nó thì không dễ. Đấy, phải những người rất là nhạy cảm. Đấy, còn anh thì chủ yếu là mình sưu tập. Thế còn hy vọng là cái năng lượng đó thì nó giúp cho cả gia đình mình được sảng khoái hơn, được nhẹ nhàng hơn. Đấy, còn đây là những cái chùm đá, và trừ cái viên này con đáy bạc người ta nhé, thì đều gọi là một dạng là tiên cảnh. Về độ lớn của cái này nó cũng rất là lớn. Nếu như bức tranh có những cái lớp khác nhau thì lớp núi là bằng ngọc trắng đục, còn cái lớp cây, lớp cầu nhà thì là bằng cái đá nâu. Đấy. Hay quá. Ở đây em thấy anh có một cái phản bằng... Ở đây thì anh cũng muốn giới thiệu cái này là cũng của đá Yên Bái. Đấy, suối Giàng Yên Bái. Đây thì hay là nó gọi là sập. Thì sập. Em biết là người ta chơi sập gỗ rất nhiều. Đúng rồi. Gỗ thì nó có vân của gỗ. Đá nó có vân của đá. Đấy, em nhìn ở đây, cái vân của đá cộng với cái màu nó mang lên cái vẻ đẹp của cái sập. Anh, nhưng đây là một khối hay là hai? Một khối hết. Đây cái chỉ là cái vết của nó thôi. Chứ bản chất nó là một khối. Chứ còn ghép to không ghép, nó không ghép được. Còn viên này thì anh gọi là viên suối ngọc. Em giống như là một cái nhiều dòng suối chảy xuống, nhiều thác nước chảy xuống ở suối ngọc. Còn cái viên này thì anh gọi là chim cánh cụt. Chim cánh cụt. Thế là phải nhìn ở một góc độ. Đây. Chim cánh cụt. Đấy, thấy chưa? Các bạn nhìn viên này ở dưới góc độ này là sẽ ra là chim cánh cụt. Đấy. Anh quay phim đứng ở đây thì mới ra được chim cánh cụt. Hay quá. Rồi, còn đây là cũng lại một loại, nó vẫn thể hiện là ngọc trong đá, nhưng cái đá này lại là màu trắng. Màu trắng. Cho nên nó rất là quý. Còn những kia là nâu xanh xanh. Hai đá trắng thì người ta cũng luôn tạo thành hai cái lớp. Lớp xa là ngọc màu vàng nhạt, lớp gần là cây, là nhà thì là màu trắng. Vâng. Thế là đi vòng quanh của căn biệt thự là thấy là hình ảnh sen rất nhiều. Rồi, còn nếu để ý thì đây là một khối ngọc trắng. Đẹp quá nhỉ? Ngọc trắng. Và cái ngọc này là nó người Trung Quốc gọi là bạch ngọc công chúa. Bạch ngọc công chúa. Bạch ngọc công chúa. Thì tí nữa vào nhà lại có một cái tác phẩm. Cũng em nhìn ở đoạn này nó có độ bóng và cái bông hoa này nữa. Em thấy không? Vâng, đúng rồi. Đấy là cái độ trắng, độ tinh khiết của ngọc là nó rất là cao. Đấy, và cái lớp đá vàng người ta vẫn giữ lại để lại điêu khắc một cái lớp khác. Là minh chứng là đây là cặp công, hai con công, rồi bướm, rồi hoa. Đấy. Còn 4 viên này thì anh gọi là 4 tảng thịt bò. Thịt bò có phải giống môn này không? Rồi. Và riêng viên này thì anh nói là cái thịt bò mà người ta hay làm gầu cho phở. Vâng. Gầu bò. Gầu bắt đầu nó có một ít mỡ. Có ít trắng ấy. Đấy, thì nó chính là viên để làm phở thịt bò. Còn 4 viên này gọi là 4 tảng thịt bò. Viên kia giống bò Kobe. Còn đây là anh vẫn gọi là vườn na. Đấy. Bên ngoài là nó có những cái múi na, và cái hòn này là rõ nhất này. Đấy, thì mình sưu tập thì mình cũng cứ lấy những cái
giống nhau về mình ghép với nhau để mình liên tưởng mình cho liên tưởng nó có câu chuyện cho vui. Thực ra đây nó là dòng Thạch Anh. Dạ. Thấy không? Em đang nhìn thấy ở phía bên trong. Đấy, dòng đây là dòng Thạch Anh, nhưng mà nó không tinh khiết như cái đồi kia, nó lẫn với lại các cái đá khác. Dạ. Đấy. Nhưng mà nó thành cái múi này mình cứ đưa vào luôn là vườn nam. Còn đây là khu anh gọi đây là một cái chiến lũy cửa nam, vì nhà anh nó hướng nam. Dạ. Và là chiến lũy thì phải có những bộ đội, nhưng mà dùng cái từ cổ ở đây là gọi là tả hữu thị vệ. Tả hữu thị vệ. Hai cái cây cao ở giữa tả hữu thị vệ sẽ dùng khẩu đại bác. Dạ. Để bảo vệ cho cái tòa lâu đài của mình. Rồi. Thì đây bạn trông thấy nó rất là giống là khẩu đại bác. Vâng. Thì anh chỉ muốn nói một điều là cây mà có thêm đá thì cây đẹp lên, và đá mà có thêm cây, đá cũng đẹp lên. Nếu mà Đức để ý thì là trong vườn của anh là anh luôn luôn xen cây và đá. Xen cây và đá. Và cái đồi bên này, vì nó tách biệt với khu nhà, tách biệt bằng cả một cái đường bê tông, thì anh gọi nó là đảo. Thế nhưng mà Đức cũng đã từng tuổi thơ có nghe những câu chuyện như là đảo dấu vàng. Vâng. Đấy, thì đây anh gọi là đảo dấu vàng. Đấy, và cái khối đá đây này, tất nhiên cây này là cây chúa đào, cây rất đẹp. Vâng. Nhưng nếu để ý thì khẩu đại bác và đá của đảo dấu vàng này đều là thạch nhũ, là cái loại đá ấy, nó nằm trong hang động. Đúng rồi, nó có cái dấu vết. Sau đó người ta mới đưa ra ngoài đấy và thành. Thì đây là một cái ví dụ mà nếu mà Đức ngắm cả cái quả đồi này thì cây và đá nó quyện vào với nhau, nó tôn nhau lên, nó hay nhau lên. Nếu chỉ có cây không, tất nhiên cây là chủ đề chính, nhưng nó phải có cái phụ họa. Đấy, phụ họa đây là những cái viên đá, những cái tảng đá. Nó rất là hay. Bình thường ví dụ như em đi tham quan các nhà thì đa phần một là chơi cây riêng, hai là chơi đá riêng. Đấy, ở đây của anh lại đan xen được giữa cả đá và cây, nên là nhìn cái khung cảnh sẽ rất là thơ mộng. Và ngoài một cái cây chính thì lại có thêm rất nhiều những cái cây con nhỏ phụ. Cây phụ. Đấy, thì nó tôn cái thằng chính lên. Vâng. Thì đấy là một kiểu chơi. Dạ. Đấy là một kiểu chơi. Và anh thì cũng rất tâm đắc với kiểu là đá và cây đan xen nhau. Dạ. Và tôn cái vẻ đẹp của nhau lên. Viên này rất đặc biệt, viên này là đá Nhật. Nhưng nếu Đức nhìn viên này, Đức tưởng tượng lên một cái vách núi có tuyết phủ trắng lên đúng không anh? Hoặc là đá trắng nó nhô ra. Còn ở dưới là một con đường. Vâng. Ở dưới là một cái bình nguyên. Một cái bình nguyên. Và có con đường đi ở dưới. Nó rất là điển hình cho một cái miền núi, đúng không? Đấy. Nhưng tất cả cái này là hoàn toàn tự nhiên. Tự nhiên nó tạo ra như vậy. Có nghĩa là màu xanh và màu trắng tự nhiên, hoàn toàn tự nhiên. Hoàn toàn tự nhiên, không có một bàn tay của người tác động. Đấy. Và những khách tham quan này rất thích cái ngắm cái bức tranh đá này. Còn đây là hai viên đá cũng của lục yên Yên Bái. Đặc biệt cái vân này Đức ngắm xa một tí thì có thấy giống vân của rồng, con rồng. Rồi. Đấy. Vâng. Và đấy là cái mà anh muốn giới thiệu. Đấy. Đây các cái vân ở đây. Vân đấy, nó lên tít lên trên, rất giống một con rồng. Đấy. Còn viên này thì chỗ này nó giống như một cái lườn con cá. Cái lườn bên con cá đấy. Nói chung là em thấy các cái tượng đá ở trong nhà của anh Ngọc cũng như là cả các cái cây thì mỗi một cái đều có một câu chuyện, cái hình ảnh mà anh gắn liền với đấy. Gắn vào. Đấy, để cho nó phong phú. Dạ. Nó có câu chuyện để chia sẻ với nhau. Đấy, như hôm nay là anh đã chia sẻ với Đức. Dạ. Tương đối. Vâng, nhưng mà bây giờ đây mới chỉ là vòng ngoài thôi, đúng không anh? Đúng rồi. Chúng ta sẽ còn ở bên trong của căn biệt thự nữa, còn rất nhiều câu chuyện, đúng không anh? Còn nhiều câu chuyện, cũng về đá. Vâng, thì bây giờ là mời Đức là ta vào bên trong. Dạ, vâng. Để tiếp tục câu chuyện về đá. Vâng. Xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng vào phía bên trong. Chúng ta sẽ khám phá xem là bên trong thì có thêm những cái gì thú vị và đặc biệt nhé.
Rồi thì trước mặt chúng ta là một cái bàn đá, thì nó là ngọc màu hồng. Vâng. Cái này là mô tả cái hình ảnh như là một cái đầm sen đấy đúng không? Một cái đầm sen, và ở đây này là có 2 con trâu, một con chuồn chuồn. Em để ý cái màu con đen trâu này là vẫn làm cái màu đen của sừng trâu luôn. Màu đen là thế này. Ở đây ấy, người ta cố tình để lại cái phần bên ngoài và người ta chỉ để một lớp rất mỏng màu đen, sừng và con trâu và con chuồn chuồn. Đấy, chứ còn nhiều người lại nghĩ là người ta sẽ lại để một cái nó không đẹp như thế này. Nhưng đây là cố ý của để biết nhân, là đây là ngọc tự nhiên, để người thưởng thức ngọc cũng hiểu rằng là ngọc chỉ là cái lõi dựa thôi. Đấy. Cái này nó là màu hồng, và có một điểm nữa, đây là một phiến đá. Một phiến rồi nguyên. Và em để ý thì cái bình sen này, bình hoa sen nó cũng màu hồng. Anh cố gắng lấy, và cái cặp bình này nó cũng hai bên màu hồng nan ná. Rồi cái ở cái chỗ đây trông như quầy bar ấy. Thì đấy là cái sự mà tối đa cái màu để đi theo cái bàn đá là cái chính. Và đấy anh nói là đến cả gỗ anh cũng có. Đây thì đây là những cái gỗ. Đấy, nhưng mà đây là một trang trí. Còn cái này nếu các bạn nhìn á, thực ra đó là cái loa. Cái loa đây hả anh? Cái loa. Và anh bỏ cái bọc bên ngoài đi. Anh thay bằng cái gỗ. Lại ốp có cả hình sen. Em thấy ở dưới sàn nhà đây sàn của anh nhà, cũng là họa tiết ngay sen luôn. Cái mà em mới vào luôn đây. Nếu người khách đi vào, đúng không? Thì họ thấy ngay một cái tranh đá. Và đây này, cái trắng là ngọc. Còn những cái còn lại là đá. Lại là đá. Đấy. Thì kể cả cái màu xanh này, màu nâu nhạt này đều là đá hết. Chỉ có cái trắng này là ngọc. Đấy. Thì để mà chúng ta có thể phân biệt. Còn khi mà mới vào thì các bạn thấy cái gì? Các bạn thấy một cái tranh thêu. Cái này là tranh thêu 2 mặt đây đúng không? Của XQ. Thì chắc là cái thương hiệu XQ thì các bạn cũng biết rất nổi tiếng về thêu tay. Và cái tranh này nó đặc biệt là gì? Nó 2 mặt. Nếu mà bạn nhìn ra đằng sau, nó giống hệt đằng trước. Đấy. Nó không bị lộ cái và đấy thêu. Cái giỏi ấy, nếu mà thêu một mặt ấy, là mặt sau người ta không quan tâm. Nhưng mà khi 2 mặt, cái giỏi của người thợ thêu ấy, là họ giấu chỉ đi. Họ giấu chỉ đi. Và đặc biệt nhìn hai bên là hệt như nhau mà lại giấu được chỉ. Thì đấy là những cái khéo tay của người thợ thêu, người ta làm những cái bức tranh này. Thế còn ở đây là một cái bình sứ vẽ vàng. Đây là men ngọc xanh. Người ta làm hơi nổi một tí, đúng không? Hơi nổi một tí. Và những cái chỗ nổi là bắt đầu người ta phủ vàng lên. Và cái này là của doanh nghiệp, của doanh nhân mà nếu những người ở cái thời bao cấp sau 75 đều biết đó, được gọi là ông Hải Đồ Cổ. Hải Phòng. Rồi em biết anh Hải Đồ Cổ. Hải Đồ Cổ. Và anh cũng có những hợp tác nhất định với họ trong một số sản phẩm. Đấy. Và đây thì thấy ở hai bên này thì là hai cái hoa nó giống nhau về họa tiết nhưng mà đá nó khác nhau. Một bên này em thấy là màu xanh hơn. Xanh hơn, bên này trắng hơn. Đấy. Và em để ý nữa này, 3 cái đèn này ạ. Cái trục trên thì là lá sen. Trục dưới thì là hình bông sen. Thì đấy anh nói là tối đa hóa cái gọi là sen hóa ngôi nhà. Sen hóa ngôi nhà. Đấy. Kể cả những cái đồng như này. Hoặc là ở đây các bạn có thể là thấy cái tất cả những cái họa tiết là các họa tiết tay ở trên là sen hết. Hoặc cái bình để cái này bình thường là anh thả hoa. Hoặc là thả một đôi cá chép. Đó là một cái ang cũng là họa tiết sen. Và một cái chậu đá đây này. Chậu đá này cũng là họa tiết, nó bản thân nó một cái lá sen. Đấy. Thì câu chuyện là sen hóa, cái nhà em dùng cái từ sen hóa là đúng. Còn nói về ngọc á, đây à anh? Ở đây là điển hình của ngọc trong đá. Đây là ngọc trong đá, thấy không? Đây là đá này, đây là ngọc này. Và cái người nghệ nhân ấy, người ta khéo như này. Con sen thì cái mai của nó người ta dùng đá. Nhưng cái mình của nó người ta dùng thì ngọc. Lại dùng ngọc. Đấy, thấy không? Và cái lá sen rồi những cái lá khô, con cua thì đều dùng đá. Nhiều người thì không quan sát kỹ thì bảo người ta cấy. Người ta đính. Đấy thì cái đây là một cái điển hình để mà chúng ta quan sát được tại sao các cụ nhà mình có cái câu ngọc trong đá là như thế. Thế còn ở đây là cũng của Hải Đồ Cổ em ạ. Hai cái ang này. Đấy. Nhưng mà nó
nó rất là mình nếu mà cho tí nước vào gõ nó còn vang lên. Còn cái này là cái gỗ hương này. Gỗ hương mà hôm nào chế ẩm ấy thì nó thơm. Nó thơm. Bây giờ mùa khô thì đây cũng là một cái phiến đá mà anh thuê thợ để họ tạc cái tứ sen. Đây cũng là một cái nói là ngọc trong đá đấy, thấy không? Đây này. Đúng rồi. 2 con tôm này. 2 con tôm. Là lấy phần đá, 2 bông sen thì lấy phần ngọc. Cái lá sen đỡ đằng sau, nó như một cái tựa ấy. Thì cũng là phần đá. Anh giới thiệu một chút về cái khu này là khu âm nhạc của anh. Khu âm nhạc thì cái đấy không phải là cái anh muốn giới thiệu, nhưng mà cái em nhìn thì cũng là sen. Cái này đồng này, cái này gỗ này, nhưng em có thấy chủ đề gì không? Cũng là sen nhưng có chủ đề gì? Em nhìn cả nhìn cả 4 cái này. Đôi tay đây em nhìn cả 4 cái này. Đấy, thì em thấy một cái chủ đề gì nó toát lên của cái khu vực này. Thì nó chính là đôi tay của người phụ nữ. Cái khăn thì chính là khăn cà sa của Phật Bà. Phật Bà đúng không anh? Đây là tay Phật Bà. Cũng đang nâng niu một bức sen. Cũng có thể lý do nó quý như vậy mà anh lại thích. Mà anh chị có chọn cái chủ đề sen. Đấy. Thì kể cả ở sofa cũng được. Đây, đúng rồi. Anh đúng là em dùng cái từ là sen hóa thì đây. Tất cả những cái trang trí rồi kể cả cái miếng đệm tựa thì đều sen rồi. Nguyên cả cái khu này của anh. Khu này là một câu chuyện nữa. Đấy, bây giờ nhưng em bên khu kia trước đi anh. Ra khu kia trước. Ra khu này còn chưa được đi tham quan. Đây nữa anh. Em thấy cái bức tranh này của anh cũng rất là đặc biệt này. Tranh này là sứ vẽ vàng, nó cũng giống như cái bình vẽ vàng. Sứ vẽ vàng. Anh hơi tiếc là để anh thử tắt đi. Nó khá ánh sáng của nó cái ánh sáng anh chưa tìm được cái loại đèn để mà nó không hấp thụ cái màu vàng. Hiện nay là nó bị cái đèn bình thường ấy là nó hấp thụ màu vàng, thấy không? Là nó mất đi cái vàng của, đáng lẽ nó phải phản chiếu cái màu vàng. Nhưng đây nó lại hấp thụ mất. Nhưng tí nữa ta ra cái bức tranh bên kia kìa, nó ở vị trí khác. Và cái màu nền của nó lại là màu mận. Hay là màu bóc đô, tức là tùy cái cách gọi. Còn đây là màu xanh ngọc, màu xanh ngọc. Cho nên là nó đôi khi này, ngay cả cái bình này, cái bình này cũng chọn cái bình sen. Đấy, tức là và đây những cái miếng trang trí đây, hoa sen, lá sen, em hiểu không? Thì đây nói tiếp là cái tranh mà đấy, thì cái tranh này nó lại không tranh này thì lại dễ nhìn hơn. Tranh này lóa, cho nên là nếu mà ngắm kỹ thì đây, nhưng mà đây cái nền của nó là màu mận, màu mận chín. Đấy, còn lại là vẽ vàng. Và nếu mà chúng ta quan sát kỹ thì cái người nghệ sĩ mà vẽ cũng rất là khéo tay, rất là tỉ mỉ, từ bông sen đến con cá. Đấy. Và ở dưới lò sưởi đây của anh. Lò sưởi thì em biết rồi, lò sưởi là của người châu Âu. Đúng không? Thì không bao giờ người ta làm sen như này cả. Đúng không? Thế là cái này anh phải đặt riêng. Anh phải thử riêng. Anh thử riêng để nó phù hợp với lại cái biệt thự nhà mình. Đấy, hoặc là cả một cái tranh. Tất cả cái này bằng ngọc. Xanh đá, ngọc hết. Cái bông hoa nó hơi phớt hồng, nó có một tí vàng nhụy ở giữa cái lá nó xanh. Thì là người nghệ nhân, người chế tác, người ta đã chọn các cái loại đá để cho nó phù hợp, màu phù hợp. Đấy. Thế còn đây bộ bàn ghế này của anh cũng sen luôn. Bàn gối chính thì đây chính là một cái miếng ngọc to này. Nguyên cả cái mặt bàn này là một cái mặt bàn miếng ngọc. Và người ta khoét ở giữa đi để làm một cái miếng hoa sen, lá sen, nhụy sen. Để đấy, còn ghế thì anh cũng ghế họa tiết gỗ cũng sen luôn rồi. Và mặt sau rồi đây ở dưới đúng không anh? Đấy. Là lá sen luôn. Lá sen. Đấy. Thì em dùng cái từ sen hóa là quá đúng. Đấy. Thì cho nó vui thôi, cho mình có cái đam mê. Vì đây là đam mê mà. Đam mê thì mình làm. Một căn nhà thứ hai của mình thì mình mê cái gì là mình cứ cho nó vào để mình có quyền tự do. Vâng, được nhìn thấy nó hàng ngày, đúng không anh? Bây giờ là chúng ta chuyển lên tầng 2. Thì nó sẽ có những câu chuyện tiếp theo của tầng 2. Thì em thấy không? Đây là cái gì? Một búp sen. Búp sen. Rồi. Ở dưới lại là đấy, cái này bằng đồng. Đấy, cái này bằng gỗ. Đấy, thì cái đây cũng vậy, em thấy không? Lá sen, bông sen. Đấy, thì mình tối đa hóa cái ấy và em gọi là sen hóa cũng đúng. Còn đây á
là đồng lá đúng không anh? Đồng lá nó mỏng, ở ngoài là đồng thôi. Nó là đồng, nó mỏng. Vâng. Người ta rát ra và cũng rát theo hình sen. Chính giữa là có cái này là anh cũng bắt chước kiểu người ta châu Âu ấy, là nó có những cái miếng kính và bên trong ấy, ban ngày thì ánh sáng bên ngoài nó chiếu vào rất là đẹp. Vâng. Và nó thêm phần ánh sáng ở bên trong. Rồi bây giờ là chúng ta lên tầng 2. Đầu tiên ấy là ở dưới, em hiểu không? Anh vẫn chưa ra cái chỗ cái bàn để cho sen được lộ đủ. Nó giống như cái ở cửa ra vào ấy, nhưng mà đây là một cái họa tiết khác. Đấy, họa tiết đây là họa tiết sen được bung ra. Và đây lại là một cái bàn đá khác. Em nhìn thấy cái con trâu đồ đây đúng không? Vâng. Và đây nó có một cái vết như thế này. Loang tự nhiên. Loang tự nhiên thế này. Từ cái vết loang này là cái vết của đá thôi. Vâng. Nó như vậy mà không thay đổi được. Thì cái người nghệ nhân sáng tác ấy, người ta mới đưa con trâu vào đây nhá. Vâng. Thế thì chúng ta hình dung ngay rất dễ dàng rằng đây là vết trâu đầm. Như trâu đang lội ruộng ở đây, trâu đi từ bờ, đây là bờ. Đúng rồi. Trâu đầm và đang ở giữa ao. Rồi. Và đây là vết trâu đầm. Dạ. Đấy. Cho nên là khai thác được cái thế đá để thành một cái bức tranh nó thú vị. Vâng. Đấy là câu chuyện của người nghệ nhân. Rồi. Nhiều quá nhá. Đây còn đây là cũng lại là tranh thêu, cũng của XQ. Và nếu bạn để ý nhá, không bao giờ mình nhìn thấy cái màu sen này. Đúng ạ. Và cái màu người ta phối, đấy là một sự sáng tạo, một sự fantasy của người thợ thêu. Vấn đề này thì nó gây cho người xem như của chúng ta câu chuyện gì chúng ta thấy chấp nhận được. Đấy, nó không thực. Vâng. Nhưng nó vẫn có một cái gì rất gần với thật. Thế đấy, nó mới gọi là nghệ thuật. Nghệ thuật ở chỗ đó. Và nếu bạn nhìn những con chuồn vâng. Rồi bạn nhìn những cái nhụy của ở trong và cái hạt sen vâng, và cái nút hạt sen họ ấy một tí đỏ này, thấy không? Để nói rằng là rất tỉ mỉ. Cái người thợ thêu họ rất tỉ mỉ và họ mới làm đến những tác phẩm như vậy. Vâng. Không có câu chuyện đó ấy. Và đây cũng một lần nữa lại để nói về câu chuyện là ngọc trong đá. Đấy, đá đây này, nó bắc ngọc ở giữa. Và như vậy chứ ở đây là người ta phải vứt hết cái đá đầu ở đây đi. Vâng, đây nhìn từ góc này còn thấy nguyên cả cái khối. Người ta để lộ ngọc ra vào đầu người ta mới chế tác. Còn cái này là để họ chế tác luôn thành cái lá sen. Vâng. Còn đây nhá, đây là em thấy đây là một cái lá sen khô, thậm chí bị thủng. Cái này là do tự nhiên của nó là tự nhiên nó thế. Tự nhiên thế mà người ta để lá sen khô bị thủng. Một cái cục đá như vậy nhưng mà người nhân ta khéo cả cái này làm cái lá sen. Vâng. Đấy. Thì cái người nghệ nhân chế tác ra những cái sản phẩm nó thì là rất nhiều đồ, rất khéo tay. Rất khéo tay. Đây là một đôi chóe cũng có 2 đồ cổ. Cái này cũng là đồ cổ luôn. 2 đồ cổ. Đấy. Còn đây là cũng một viên đá hồng. Dạ. Đấy. Một viên đá hồng thì cũng để ở đây. Đây là trên những này của anh cũng đây là những cái kiểu như là những cái tứ bình đấy của 4 cái bức tranh. Đấy, cá thì cũng là chất liệu từ ngọc. Thế còn đây là những cái loại bình rồi cũng các thứ thì kể cả thủy tinh. Đây là thủy tinh nhá. Đấy, pha lê đấy. Đây là pha lê đấy, chứ không phải là kim cương đâu, pha lê. Kim cương mà to thế này ôi thì nhà này không đủ. Nhưng mà ở đây có một cái mà anh ấy là đây là ngà voi. Đây à? Ngà voi là rất cứng đúng không? Vâng. Cứng. Thế mà người ta vẫn điều khắc, người ta vẫn khắc chạm trổ được cái như thế này. Đây là một khúc của cái ngà voi. Đấy. Ở bên trong vẫn còn nguyên rất là thô. Không, bên trong thì người ta không chế tác. Để còn biết là đúng là ngà voi. Thế còn đây em thấy không? Thì nó lại ngược lại. Đây là nó là cái gần như cái phần cuối của cái ngà voi. Đây các bạn nhìn thấy ở bên ngoài đây. Cũng là ngà voi. Đấy, cũng là ngà voi. Nhưng mà người ta lại điều khắc ra được một bên trong người ta điều khắc bên trong. Hay quá. Đấy. Cặp này là gọi là cặp đực cái, không? Đực cái. Ở bên này thừa, bên này thiếu. Đấy, chính là cái cặp đực cái.
Nhưng mà đây có cái góc văn hóa của anh. Đây là nhật ký hôm nay là sau này xuất bản. Còn em thấy không? 25 tháng 11 1969. Ôi, anh còn lưu trữ được đây là nhật ký lớp 7 của bọn anh. Hôm nay là buổi họp mặt đầu tiên của lớp 7D chúng mình. Tuy vậy tình thầy trò đã gắn bó với nhau rất thân thiết. Đấy. Từ lớp 7 mà văn anh đã viết không, như này. Không, em nhầm. Chữ đây là chữ con gái đã. Chữ ạ, không phải của anh ạ. Anh có 2 lý do anh không được viết nhật ký lớp. Một là chữ xấu, 2 là văn không hay. Hôm nay em mới biết. Lớp anh là nó hồi là trường năng khiếu huyện Từ Liêm. Thì lớp mà một nửa là chuyên toán, một nửa là chuyên văn. Anh là chuyên toán. Đấy thì chữ thì xấu, văn thì chỉ dốt, văn thì không hay, không được viết. Chứ còn đây em thấy rất nhiều chữ này, nhiều chữ khác nhau. Đấy. Đây là anh Nguyễn Ngọc Ký, với em nghe là dùng chân. Anh Nguyễn Ngọc Ký dùng chân để viết. Chân đây. Đấy. Và rất nhiều nét chữ, rất nhiều nét chữ em thấy không? Mỗi bạn được phân công viết một ngày. Nhưng cái ngày nào là của anh không có ngày nào. Tôi bảo là không được viết mà, không được viết với 2 lý do. Thế còn sau này bọn anh mới từ cái xuất phát điểm là cái nhật ký ngày xưa khi mình còn học sinh, mà nó gợi cho mình viết một quyển là nhật ký hôm nay. Nhưng đây là những bài viết, nó không còn là nhật ký nữa. Mà đây là những bài viết. Và bọn anh xuất bản là năm 2002, cách đây 20 năm. Đấy. Thì trong này có bài của anh. Đấy, tức là đến lúc này thì mình vì cái quyển này là đánh máy nên là chuyện 7D. Đấy. Và cái hồi học ở đây, các tác phẩm để phê bình thường là những tác phẩm văn thơ cách mạng. Nó càng khó cảm thụ với những cậu bé học trò, cô bé học trò. Cho nên là văn mình nó không có cảm xúc. Thế mãi về sau này càng. Còn bây giờ là mình viết theo cái tình cảm của mình. Thì tự dưng em thấy anh đã viết được nhiều. Và văn anh cũng không tệ. Đấy. Chịu trách nhiệm xuất bản Bùi Quang Ngọc. Đây là cái ảnh hồi đấy đây. Vẫn còn lưu giữ được. Tết cái năm đó. Tết năm 1970. Từ 1970 mà bây giờ vẫn còn lưu giữ được những ảnh. Lưu giữ ảnh trắng đen thế này. Và đưa nó vào đây là nhật ký. Thì đây là của toàn bộ, đây là lớp 7 nhá. Lớp 7 Meo Đàn và Chân Dung này, thậm chí là thi nhân 7D. Có cái là gì? Các bạn trong lớp làm thơ, sau đó là bình. Đấy, bình này. Đấy. Đây của thầy giáo này, thầy Nguyễn Văn Nhân, thầy dạy văn, thầy làm thơ. Đấy. Sau đó là bọn anh bình ở dưới. Đấy. Và anh đâu đâu anh cũng bon chen được một Quang Ngọc, một tranh 65. Anh cũng biết làm thơ đâu. 65. Nhưng mà anh bon chen cái kiểu bình thơ. Không. Bình anh bình rất nhiều, anh bình một nửa đây. Đây, anh dịch thơ. Em thấy anh viết cả tiếng Nga đây sao? Anh dịch. Anh dịch. Đấy. Thế thì còn đây thơ. Đây thơ của anh đây. Đây anh nghe nó đây để em đọc cho quý vị khán giả nghe một tí. Lớp mình có Diệu Huyền, người trông như cái thuyền. Tuy hay nói luyên thuyên nhưng lại rất có duyên. Sao vẫn giống cái thuyền, thế mới là Diệu Huyền. Đấy, thế mới là thơ. Anh gọi là thơ, đấy là thơ một vần. Thơ một vần. Thơ một vần có nhiều thằng làm hay lắm. Đấy. Thì đây là một cái này thì nó không một vần nữa, nhưng mà nó là chút thơ. Nhưng mà thế thôi, anh không làm thơ cho các bạn. Nhưng anh dịch một cái bài nói về tình yêu tuổi học trò. Tức là anh cố gắng bon chen vào cái cuốn này bằng cách là mấy câu thơ linh tinh, và sau đó một cái bản dịch. Và sau đó là bình cái bản dịch. Đấy. Tất nhiên là cái bình này cũng đã tự mình viết. Đấy. Nhưng mà thế mới thấy được là đúng là lớp 7 nhá, đây lớp 10. Đấy. Thế còn đây đại học. Thời đại học ở Nga của anh là đây 3 cuốn này. 3 cuốn. Đây. Cái này cuốn này của chị nhá, 40 năm ra trường. Đấy, thì thấy bọn anh làm nhiều quá, để lớp của chị cũng làm một cuốn. Còn một chi tiết mà các bạn chưa để ý, đấy là cái trần của tầng 2. Vâng, đấy, nãy giờ em thấy rồi, em đang định hỏi anh đấy. Thì không phải ngẫu nhiên mà anh thiết kế một cái trần như này đâu. Thực ra là anh đi châu Âu nhiều, cái kiến trúc Ý nó nhiều lắm. Đến Vatican chẳng hạn là điển hình, nó vẽ đẹp kinh hồn luôn. Đấy thì mình cũng chỉ gọi là mô phỏng một cái gọi là cái đầm sen.
coi như mình đứng đây là đứng giữa đầm. Vâng. Thế là bình thường là mùa hè là anh chắc là anh nằm ở cái này anh có nghỉ và anh ấy và có nghỉ trưa ở đây chẳng hạn, trên cái ghế sofa và ngắm. Đấy thì câu chuyện tầng 2 nó có những tình tiết như vậy. Dạ. Anh muốn dừng một tí ở đây này. Cái này sau cái màu xanh nước biển, màu xanh nước dạ. biển rất hiếm. Cái màu trắng, màu xanh kia thì nó nhiều, hồng, màu xanh thì nhiều. Nhưng màu xanh nước biển thì rất hiếm, rất hiếm. Thì đây là một cái góc khác. Đấy, thì ở đây chỉ muốn lưu ý nhất là cái màu xanh này, màu xanh là nó hơi đặc biệt. Còn đây là có hai cái phiến, hai cái tác phẩm gọi là ngọc phỉ thúy. Ngọc phỉ thúy. Mà ngọc phỉ thúy là trong loại ngọc thì nó gần như nó đầu bảng. Em có đọc Trưởng Kim Dung ấy. Rồi. Thì Kim Dung có một số chỗ nhắc đến là gì? Rượu bồ đào phải uống với chén phỉ thúy. Đấy, rượu bồ đào là cái rượu nho của xứ Tây Vực. Tây Vực tức là những Iran rồi các thứ ngay bây giờ đối Trung Quốc. Và phải ngâm ở dưới đất một thời gian đủ lâu thì nó mới gọi là rượu bồ đào. Nhưng mà rượu đấy muốn uống ngon thì phải uống trong cái chén phỉ thúy. Câu chuyện của Kim Dung thì nó như vậy. Bây giờ chúng ta có thể đi tiếp lên tầng 3. Đi tiếp chứ đúng anh. Tầng 3 thì thăm nhà anh. Nó không phải là cái tầng. Dạ. Nó có cái từ rất đặc biệt trong tiếng Việt em ạ. Dạ. Là cái tum. Cái tum. Áp mái, không, những chữ áp mái anh không thích. Anh rất thích cái từ là cái tum. Anh thích những cái từ ngữ nào nghe mạnh mẽ. Thì đây là ví dụ của một cái tum. Và anh khi mà anh hết chỗ ở dưới ấy, thì anh lại đưa cả những cái vật trang trí sen lên cái tum này. Thì cái đầu tiên anh giới thiệu là cái ngọc này. Này hay. Em thấy có cả nước mắt của người thiếu nữ. Của một cô gái nhá. Và cái ngọc này em thấy cái độ trong, độ trắng không? Cái ngọc này nó gọi là bạch ngọc công chúa. Cái loại ngọc này là bạch ngọc công chúa. Em thấy nó trắng, nó tinh khiết, nó màu trắng như vậy. Còn một cái anh muốn giới thiệu là đây là một cái vỏ sò. Nó đã được bị đá hóa rồi, hóa thạch rồi. Và sau đó thì người nghệ nhân người ta sáng tác. Đây là ông Di Lặc. Đấy, ông nằm trên một cái đóa sen. Đấy, đây là bông sen. Còn đây là cái lá sen to. Và ngài đang ngự trên một cái lá sen to như vậy. Nhưng bạn hiểu đây là một cái vỏ sò. Rồi một lần nữa ta lại thấy khái niệm ngọc trong đá. Thì qua cái tác phẩm này đấy, là Phật tổ và đệ tử của ngài ở dưới. Đệ tử dường như đang lắng nghe những cái lời khuyên, lời dạy của người thầy mình là Phật tổ. Thì đây là những cái tác phẩm mà anh cũng đưa lên chính cái tum. Đấy. Mặc dù là tum nhưng mà mình cũng cố gắng để bày biện thêm cái không gian để trưng bày. Chúng ta cũng thể ra ngoài này được. Đấy. Nhưng mà trời nó đang mưa. Đấy. Thì ngoài này thì nó đây cũng lại sen luôn ở dưới chân này. Câu chuyện là thế này. Trước chúng ta thấy một cái sảnh con thì là tất cả đây là cái lá sen. Lá sen. Còn sau Đức á là em lại thấy có tượng. Và cái này em thấy màu này, màu ấy không? Màu cũng đặc biệt này. Màu này cũng hiếm. Đấy, màu này cũng hiếm. Dạ. Nhưng bao giờ mà anh chất kín ở cái tum này mà không có chỗ để thì anh cứ bảo em để bớt ở bên nhà em. Rồi được. Nhà đấy. Và nhớ thì em thấy đây là cái chậu rửa tay này. Đây, em để em đây em nó hơi mưa tí nhưng mà đây này. Đây em thấy ông này. Đấy. Chậu rửa tay ngoài này là cũng nhưng mà cũng họa tiết sen. Họa tiết sen. Đấy. Và đây là cái nhà xông hơi. Đây bên này là bể sục. Bên bồn sục. Đây là xông hơi. Thì nó hai cái miếng mà anh che nó cũng là họa tiết sen. Tóm lại là anh sen hóa. Tối đa kể cả lên trên này cũng phải đưa cái họa tiết sen vào. Trên này đứng ở đây có một cái tầm view có thể nói là toàn cảnh. Mình có thể đi ra mình chịu khó mưa một tí em sẽ thấy là ở đây mà em ngắm flamingo. Đây, xin mời các bạn ra đây. Chúng ta sẽ có một tầm view em thấy không? Tuyệt vời luôn. Em ngắm flamingo từ xa đến gần. Em ngắm cái vườn nhà anh. Đây em đứng ở cái góc này em nhìn. Em quan sát được những con cá. Thấy không? Tuyệt vời. Ui trời nắng đẹp thì góc này là rất hay. Đấy. Đứng ở trên cao này thì nhìn xuống dưới những cái cây thông rồi cây tùng ở dưới thấy cái lá nó đấy, lá mới gọi là khi em chắc em đã qua cái cổng.
Nhưng cái cổng này nó chỉ đẹp khi có một cây thông nó bọc ở trên. Vâng. Và cây thông chỉ có giá trị hơn nếu như dưới nó là một cái cổng đỏ Nhật. Hai cái thằng này nó đi với nhau như là cậu với mợ. Ai mình cứ nói là đẹp như cậu với mợ thì chính đây là một cái ví dụ. Dạ. Rất nhiều người quen của anh đi Nhật nhiều rồi bảo nói thực ở Nhật tìm một cái cổng đẹp như này cũng hiếm. Cũng hiếm. Đúng rồi. Một cái cây thông nó ngả vào đấy và nó che lên trên cái cổng, mà cái cổng thì núp dưới cái ngả của cái bóng thông. Hay quá. Thực sự là hôm nay được tham quan và đích thân anh Ngọc lại chia sẻ cho em về những cái sở thích rồi những cái đam mê của anh ở trong căn nhà thì có thể gọi là một cái trải nghiệm mà chưa từng có. Câu chuyện là cuộc sống nó đa dạng. Ngoài công việc, ngoài học tập thì mỗi người cũng có một cái góc nội tâm riêng. Hôm nay thì anh cũng giới thiệu một cái góc nội tâm tương đối rõ của anh. Dạ. Đấy là những cái đồ bằng đá và tất cả là họa tiết sen trong nhà. Vâng. Câu chuyện là cuộc đời chúng ta nó có cái góc tinh thần. Và anh thì anh nói là anh đã bắt đầu truyền thông một chút là bắt đầu chơi rồi. Thì cái chơi đó nó cũng tùy người. Dạ. Thế nhưng mà anh có một chút điều kiện thì anh chơi một số đồ ngọc và cái họa tiết bằng sen. Thì câu chuyện về sen, về ngọc ở nhà anh thì nó là như vậy. Nhưng mà anh nghĩ rằng còn có thể có duyên gặp ở đâu đó những cái ngôi nhà khác. Dạ. Cũng có ngọc, cũng có họa tiết sen, thậm chí có thể người ta dùng một cái hoa khác, một cái biệt thự hoa hồng cũng nghe cũng rất là thơ mộng. Đấy, thì rất là mong là các bạn còn được tiếp xúc với nhiều nhà đẹp khác để làm phong phú hơn cái tạp chí của mình. Và chúc tạp chí của các bạn là tiếp tục phát triển, tiếp tục có được nhiều cảnh quay đẹp của những ngôi nhà tại Việt Nam. Mà tại sao chỉ Việt Nam? Tại sao chỉ Việt Nam? Các bạn có thể đi quay những ngôi nhà đẹp ở trên thế giới. Dạ, chính xác ạ. Chúc các bạn một sự thành công. Vâng, rất là cảm ơn anh Ngọc. Cảm ơn anh Bùi Quang Ngọc là vì thực sự thì bình thường nếu mà thông thường ấy, thì chắc hẳn là mọi người sẽ chỉ nhìn thấy một anh Bùi Quang Ngọc trong công việc. Đấy, và đặc biệt là trong công việc thì chắc chắn là sẽ khác hẳn với cái góc tinh thần như hôm nay. Đấy, hôm nay các bạn được chứng kiến một anh Bùi Quang Ngọc có những sở thích rất là thú vị và anh cũng rất là nhiệt tình để chia sẻ những cái sở thích của mình tới cho quý vị khán giả. Đấy, thì có một cái điều em cũng thắc mắc nãy giờ khi mà đi tham quan căn biệt thự của anh. Đấy là em thấy là từ ngoài vào trong anh có những thú chơi mà rất là đậm chất Việt Nam. Đấy, và sau đấy thì lại có những cái cây lại mang phong cách của Nhật. Đấy, thì vào đến bên trong này thì lại anh lại sưu tầm về sen, sở thích về sen, những cái mà nó mang gọi là văn hóa của người Việt. Thì đâu đó ở đây em cảm nhận được những cái giá trị, nó không chỉ còn là cái sở thích cá nhân của anh nữa, mà có phải là anh muốn để lại đây giống như là một cái sưu tầm hay là một cái cho đời sau không? Cái ý đó thì là đúng, cái nhận xét của Đức là đúng. Thực ra là sớm hay muộn chúng ta cũng phải nghĩ đến là cái để lại cho đời. Dạ. Khi ra đi khỏi cõi tạm thì chúng ta không mang được cái gì cả, thì có nhiều cách để lại. Dạ. Thì đây là một cái công trình mà anh muốn để lại. Cái đồ vật này em biết rồi, đá thì nó trường tồn. Đây là những tác phẩm nghệ thuật, cái bộ sưu tập nó rất là quý. Cây nó cũng trường tồn. Cái cây ngoài cổng của anh là nó đã 750 năm rồi, cái cây lớn nhất. Và vẻ đẹp của cây Nhật, của vườn Nhật thì nổi tiếng thế giới. Anh cũng cố sưu tập một số cây Nhật để mà trang trí, xếp đặt trong cái khuôn viên của biệt thự. Và chắc chắn đó cũng là một công trình nhỏ, cũng để lại cho đời sau, để lại cho con cháu và để lại cho mọi người. Đấy, và mọi người sẽ tiếp tục thưởng thức những cái đó. Cái đấy cũng là những cái mong muốn của anh. Dạ, vâng, rất là tuyệt vời ạ. Hôm nay rất là cảm ơn anh Ngọc vì những chia sẻ của anh về phía sau cuộc sống của vị phó chủ tịch của tập đoàn FPT. Không biết là quý vị và các bạn cảm thấy như thế nào về hai tập của căn biệt thự sen của nhà anh Bùi Quang Ngọc, thì các bạn hãy comment xuống phía dưới, cũng như là đừng quên like rồi chia sẻ. Đấy, và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn.